cơ ấy, thì cái cục biến áp này cũng rất là lớn. Thế thì khi mà hoạt động tần số cao thì anh em là chuyên ngành về điện tử hoặc là kỹ thuật điện thì người ta thấy rõ ràng là tần số này ảnh hưởng rất là lớn đối với lại cái nguồn điện xoay chiều. Con máy con này là con hàn tích nha các bạn, hàn tích. Đây là hàn tích các bạn, đường khí này. Cổng tiếp điểm của nó thì cổng tiếp điểm của nó bên này rằng không phải, cổng này là cổng nó hơi khác các bạn nhé. Cổng tiếp điểm thì nó nằm ở đây. Đây là đường khí, đây là hai cái đường để kết nối với mỏ hàn. Đó, mình nhìn đây thì mình thấy này, dương âm này, tích này. Đây là cái cổng kết nối với lại robot hàn thì đó. Còn bên đây thì mình sẽ có được cái cổng này nó có mua 2 chấu. Thực tế tiếp điểm thì nó dùng tiếp điểm nó 4 chấu thì có 2 thôi các bác. Đấy, mình nhìn đây mình thấy này, 2 chấu à. Và bao giờ thế mà hàn tích chúng ta phải có cái tiếp điểm nó bóp. Có một con tụ này, không phải con tụ, cái này không phải con tụ các bác nhé. Đây là cái mạch điều khiển, cái bo mạch điều khiển trực tiếp. Đây là một trong những cái hệ mà máy hàn tích của Nhật. Nó có cái dòng hàn là bao nhiêu người ta nhìn vào đây. Này là tích 300, tích 300, tích 300. Tích này tích xung, nó có chế độ xung. Chế độ xung thì mình bật ra cái chế độ xung. Chế độ xung thì đây, xung ngắn xung dài, xung là thường. Thế thì mình có vài cái tính năng để chúng ta điều chỉnh. Như chúng ta có điều chỉnh cái dòng hàn ở vị trí này. Đây là một vài cái tính năng để chúng ta chọn là hàn que, hàn thường, tích. Để que nó để đây, con này rất nhiều cái tính năng. Tích điểm. Đấy, tích xung ở đây. Ta vặn một cái chế áp như này, khá đơn giản. Dòng hàn ở chế độ tích xung thì mình có cái chỗ này 300. Và cái chế áp để chỉnh khí. Đấy, khí đầu, khí cuối, vài cái chế áp chỉnh khác nữa. Điện thì nó xài điện 3 pha. 3 pha là 3 pha 200 nhé. Cái này 3 pha 200. Thế thì 3 pha 200 thì chúng ta có thể dùng điện là 1 pha 220 thì cũng sử dụng bình thường. Ở bên dòng đây là có chữ inverter này. Inverter thì mình cấp vô là nó sẽ chuyển điện một chiều hết, thì là 3 AC 3 pha 200 này là 220 thì nó cũng như nhau hết, là chuyển đến một chiều. Trên một cái máy hàn này thì nó bao gồm nó sẽ có một cái bo mạch điều khiển ở đây. Đây là cái bo mạch các bác nhé. Bo mạch ở trong này nó có rất là nhiều con IC được liên lạc với nhau và nó phối hợp cực kỳ nhuần nhuyễn với nhau để cho mình có cái chế độ làm việc với nhau. Thực tế các cái chế độ làm việc xung trước các kiểu thì nó bởi những con IC dao động ở trong này. Mình sẽ cài đặt được cái thời gian xung. Chúng ta sẽ điều chỉnh cái chế độ bên trong kết hợp với những cái chế độ bên ngoài này. Đấy, để mình sẽ cho ra là cái mức xung khác nhau. Đấy. Đây là một sự phối hợp và được nhà thiết kế đã sản xuất một cách chi tiết và được đồng bộ hóa với nhau. Nên là cái bo mạch này nó sẽ sử dụng cho từng cái máy hàn riêng. Hầu hết thì nó chỉ tùy thuộc cái model thôi, model nào mình sử dụng model đấy, không kết nối được con này không kia được, không thể dâu nọ cắm vào kia được nhé. Đấy. Với những một số cái phiên bản nó không sử dụng IC số này mà nó có thể sử dụng là một con IC điều khiển. Nó sẽ tự điều chỉnh được bằng chương trình. Thì theo đó thì nó sẽ có IC nhớ rồi IC ROM RAM. Cái ôm vào đây. Đây là cái bo mạch không thể thiếu được với bất kỳ một cái máy hàn tích nào nhé các bác nhé. Bộ phận này là người ta gọi là bộ phận là cao áp. Cao áp thì nó sẽ tạo ra cái tia lửa điện. Cái tia lửa điện này nó sẽ là bắt lửa đấy, nó tạo ra cái tia hồ quang, cái tia cao áp. Tích và cắt plasma bắt buộc phải có hai cái này. Còn cái bộ phận mà chúng ta thấy ở đây á, cái phần này là cái bo mạch này là cái bo mạch, chúng ta thấy là cái bo mạch nguồn. Bo mạch nguồn đây thì nó sẽ lấy cái điện vào đây và nó sẽ qua cái cục biến áp như này, chuyển đổi điện một chiều qua hệ thống nắn lọc và quay chuyển áp thì nó sẽ cấp này cho cái mạch này. Đấy, cái nguồn này thì nó cũng khá đơn giản thôi. Và bên này cũng có cục biến áp phụ, biến áp này nó cũng sẽ cấp nguồn vào đây và được nắn lọc vào đây. Đây thì nó có vài cái chế độ, vài cái chế độ làm việc. Đấy. Em xin lỗi một tí nhá, cái bo này hình như là cái bo này thì như là cái bo device, bo điều khiển IGBT, công suất. Tổng quan nhìn sơ bộ để chưa phân tích chưa hết, là vội nói quá thì bây giờ là cái này thì không phải là nguồn nhé. Đấy, mình sẽ kết nối vào đây, nguồn vào đây.
Thế thì bây giờ ở bên này nó sẽ có một cái phần cái cục này á, là cái cục cao áp ấy, nó sẽ được kết nối với đây. Đấy, dây cao áp thì nó đưa qua cục cái cuộn dây này để nó tạo kết hợp và nó gọi là cái phối hợp giữa cái điện cao áp và là cái điện hàn đấy, thì nó phải qua cái cuộn này. Cái cuộn này giống như cái cuộn này ở trong một số cái người ta gọi là người ta gọi là cái gì ạ? Người ta gọi là cái gì cũng quên mất tên này. Là một cái phương pháp để nó sẽ điều khiển nó kết hợp giữa hai cái nguồn điện khác nhau, có tần số khác nhau và điện áp khác nhau với nhau. Tự nhiên mình lại quên cái này, nó hơi ngơ tí các bạn. Nhưng mà hôm sau này sẽ review lại, nói lại các bạn cái cuộn đằng sau nó có là cái cuộn gì. Trong đây thì nó sẽ có một cục biến áp xung. Với những con máy mà inverter thì nó sẽ chạy với tần số rất là cao, chính vì thế mà nó không phải chỉ một cái biến áp sắt thông thường, mà cái này nó dùng bằng cái biến áp ferrit ấy, lõi phe, là cái biến áp và tần số cao thì nó sẽ khác biệt. Chúng ta để có dòng điện nó ra thì nó sẽ rất là cái gì đây, nó rất là nhiều dây nó mắc song song với nhau để nó có công suất lớn đấy. Đó, bên này mà chúng ta nhìn thấy ở đây nó chính là hai con IGBT, có cái chân CE là hai con mắc song song với nhau, hai con mắc song song với nhau. Ở đây là hai con thu lọc nguồn, và cái điện một chiều mà chúng ta lấy từ 3200 vào nó sẽ được lọc bởi hai cái này, sau đó đưa qua cái cục công suất đây, điều khiển hai cục biến áp này. Đây, bên đây mình sẽ có hai con diode để chúng ta kết nối vào một cái cục cái cuộn dây ở đây á. Em nhìn thấy cuộn dây đây là cái cuộn lọc nhé, cuộn lọc nó không có gì đâu, hai cuộn lọc và cái điện áp mà ra để cái dòng hàn để ra chúng ta lấy ở đây á, là cái dòng hàn vô cùng lớn như này nhé. Còn mình nhìn thấy cuộn lọc đầu ra á, đây là cuộn lọc đầu ra với những cái cục cái con hàn tích mà hàn cơ á, thì cái cục biến áp này cũng rất là lớn. Thế thì khi mà hoạt động tần số cao thì anh em mà chuyên ngành về điện tử hoặc là không biết điện thì người ta thấy rõ ràng là tần số này ảnh hưởng rất là lớn đối với là cái nguồn điện xoay chiều. Đấy, thì cái cục biến áp này nó sẽ khác. Biến áp rất là nhỏ nhưng mà hiệu suất thì lại rất là cao, đấy 300.000 lần với bé tí luôn. Thế thì so với cục biến áp sắt thông thường tần số thấp thì nó nhỏ hơn rất là nhiều lần, nhỏ hơn vô cùng nhiều lần nhé, không biết bao nhiêu lần, phải cân mình biết được. Đấy thì mình thấy là nó rất là bé nên cho mình 300A rồi. Một lọc cao tần thì nó cũng vậy thôi. Ra đây, một cực của nó sẽ nối với dương. Cực này nó sẽ được nối sẵn cái vỏ này, thực ra nó là một cực rồi. Nên chúng ta sẽ nhìn thấy kết nối ở đây thì nó chỉ có nối với một cực thôi. Đấy, diode này, một cực thì nó sẽ nối với phần vỏ luôn. Đấy, nhìn có một cái dây điện thôi nhưng mà không phải như thế đâu. Rồi, đây chính là cái phần gọi là cái phần diode mà nắn điện đầu ra nhé. Đầu ra nó sẽ ở cái đây này. Điện một chiều nhé. Điện một chiều và nó sẽ được nắn vào đây. Được nắn điện ra đây. Đấy, chỉ cần hai con diode thôi và hai cái dây to tổ bố này. Hai cái dây to tổ bố này là nó sẽ đưa vào đây, và bên kia còn một cực nữa. Và mình đưa ra mình hàn thôi. Đấy. Có mỗi vậy thôi các bạn. Còn cái đầu vào của nó thì đưa vào đây, 3200 đưa vào đây, hai dây kẹp đôi vào nhau. Cái mà ta nhìn thấy cái cục biến áp đầu vào ở đây ấy, thì là cái cục biến áp này nó chỉ là cục biến áp và lọc và AC đầu vào nhá. Tránh những cái xung nhiễu nó gợn nó đưa ra, nó sinh ra từ máy hàn này, nó đưa dội ngược lại lưới, cũng như là một số cái tín hiệu cao tần được cắt lọc bởi cái cục biến áp lọc kia. Cái lọc đầu vào nhá, lọc này lọc thấp tần, lọc cao tần. Bao giờ những con máy này nó có một cái nguồn phụ thì em vừa nói là nguồn phụ ở kia, một cái công tắc nguồn là phải có rồi. Với công tắc nguồn này thì không phải là nó tắt hẳn cái nguồn AC đâu, cái nguồn đầu vào này mà tắt đây thì không nó vẫn có điện vô đấy, nhưng mà nó dừng lại ở cái hệ thống công suất thôi. Còn muốn để cái màn hình này hiển thị lên đấy, thì chúng ta phải bật ở đây và có một cái công tắc nguồn xoay chiều ở đây, và tắt cái công tắc này đi mới được nha. Đấy thì hôm nay em sẽ review cho các bác một con máy hàn tích, nó có cấu tạo và nguyên lý hoạt động nó như thế nào. Nó chưa thể hiện rõ, nó chưa có thể toàn bộ nguyên lý để mà phát hành được, nhưng mà mình cũng sẽ nắm được tổng thể một cái máy hàn thì nó có những cái gì ở trong đó. Còn để chi tiết mà đi sâu với nó thì phải liên quan đến cái vấn đề là chúng ta đi sản xuất hoặc đi sửa chữa thôi. Để nó sơ bộ như thế thôi để mình có cái nhìn chi tiết khác biệt giữa máy hàn tích và những cái máy hàn khác. Đấy, hàn tích thì nó sẽ thêm một phần gọi là cao áp so với hàn que nếu mà hàn inverter. Còn hàn mic thì nó lại giống như là hàn que nhưng mà nó lại có phần khí CO2,
và cái điện áp Hàn nó cũng hơi khác một tí đó. Thì ở một cái video tới em sẽ làm phân biệt có 3 cái máy Hàn luôn, chia sẻ cho các bác được là 3 cái máy Hàn tức mic que nó như thế nào, cũng như là chúng ta sẽ ứng dụng của nó trong thực tế, chúng ta làm cái công việc gì mình sẽ dùng cái máy Hàn gì được phù hợp đó. Và cái video ngày hôm nay thì chia sẻ với lại các bác những cái nội dung cơ bản thế, hy vọng là sẽ giúp ích cho các bác được là nhận biết cũng như là chúng ta thấy được là một cái máy Hàn thì máy Hàn tích của Nhật nó có những cái gì bên trong. Nếu các bác thấy cái video này hữu ích thì hãy bấm cho một like ủng hộ kênh nhé. Chứ không có gì đâu, không có tốn tiền bạc gì đâu. Để ủng hộ kênh, ủng hộ em bằng cách là bấm cho em một cái like cả thôi. Để em làm những video khác. Thì một cái video này cũng dành khá nhiều thời gian để chia sẻ để chúng ta có cái nhìn tổng quan hơn về về cái ngành máy Hàn này. Rồi và video này thì em cũng sẽ dừng ở đây thôi. Kết thúc cái video ở đây. Để về thử Hàn một cái con máy Hàn khác. Bây giờ thì em sẽ nói lời chào tạm biệt đối với tất cả khán giả trên cái máy trên kênh Điện Bằng Quanh nhá. Hẹn gặp lại các bác ở video tiếp theo. Xin chào.